xin kính chào bà con anh chị và các bạn đang theo dõi kênh Miệt Vườn Tây Nam. Bạn có biết cuối tuần giá cà phê thường đi ngang, nhưng những tín hiệu đầu tuần có thể mang đến cơ hội tăng giá bất ngờ không? Hôm nay, ngày 22 tháng 3 năm 2026, chúng ta cùng cập nhật diễn biến giá cà phê mới nhất. Nhìn chung, thị trường cà phê trong nước và thế giới đang duy trì trạng thái ổn định. Cuối tuần, giá thường dao động nhẹ và đi ngang, phản ánh tâm lý giao dịch thận trọng của nhà đầu tư. Tuy nhiên, mở phiên đầu tuần, xu hướng tăng trở lại là điều hoàn toàn có khả năng xảy ra. Giá cà phê Robusta trên sàn London dao động quanh mức 3.664 đô la trên một tấn, chỉ thay đổi nhẹ so với phiên trước. Diễn biến này cho thấy lực cầu quốc tế vẫn ổn định, chưa có áp lực bán mạnh. Trong khi đó, cà phê Arabica có sự biến động trái chiều, phản ánh sự phân hóa nhu cầu trên thị trường toàn cầu. Tại thị trường trong nước, giá cà phê nhân xô vẫn giữ ổn định, chưa có biến động lớn. Khu vực Lâm Đồng, Lâm Hà, Bảo Lộc, Đức Trọng dao động 94.200 đồng trên một ký, Di Linh 94.000 đồng trên một ký. Khu vực Đắk Lắk, Cư Mờ Ga 94.600 đồng trên một ký, Buôn Hồ, Cờ Rông Năng, Ea Leo 94.500 đồng trên một ký. Gia Lai, Pleiku 94.500 đến 94.600 đồng trên một ký, Yegrai, Chư Prong, Chư Sê 94.500 đồng trên một ký. Con Tum và Đắk Nông, toàn khu vực 94.500 đến 94.600 đồng trên một ký. Miền Đông Nam Bộ, Đồng Nai, Bình Dương, Bình Phước và thành phố Hồ Chí Minh đều quanh 95.000 đồng trên một ký. Nhìn chung, thị trường hiện đang ở trạng thái cân bằng, lực cầu chưa vượt trội nhưng duy trì tốt. Các chuyên gia nông nghiệp nhận định đây là giai đoạn tích lũy giá trước khi bước vào nhịp tăng tiếp theo. Những vùng giá cao hiện tại tạo nền tảng vững chắc cho khả năng bứt phá đầu tuần. Bà con cần theo dõi sát diễn biến, đặc biệt những ngày đầu tuần sẽ quyết định hướng đi mới của giá. Chiến lược phù hợp lúc này là bán linh hoạt, chia nhỏ lượng hàng nếu cần, và tận dụng các nhịp tăng giá để tối ưu lợi nhuận. Đừng để áp lực tâm lý khiến bán dồn, điều này có thể làm giảm hiệu quả kinh tế của cả vụ mùa. Sau đây em xin cập nhật chi tiết, giá thu mua cà phê trên thị trường thế giới, thị trường trong nước tại một số kho, để bà con mình tham khảo, trước khi quyết định giá bán, cho vườn cà phê của nhà mình nhé. Thị trường thế giới. Giá cà phê Robusta trên sàn London hiện dao động quanh mức 3.664 đô la trên một tấn, chỉ biến động nhẹ so với phiên trước, phản ánh thị trường đang tạm ổn định cuối tuần. Mặc dù không có những nhịp tăng mạnh trong phiên vừa qua, nhưng lực mua vẫn duy trì, cho thấy nhu cầu đầu tư và thu mua chưa hề suy giảm. Dưới góc nhìn chuyên gia nông nghiệp, tuần tới giá Robusta có khả năng tiếp tục tăng trở lại, khi thị trường thế giới mở phiên mới, lực cầu dồn về và tâm lý tích cực của nhà đầu tư được củng cố. Những dao động nhẹ hiện tại là cơ hội để nhà vườn và nhà đầu tư quan sát, đánh giá xu hướng trước khi quyết định bán hay giữ hàng, nhằm tận dụng các nhịp tăng giá sắp tới. Giá cà phê nhân xô trong nước. Lâm Đồng, Lâm Hà, 94.200 đồng trên ký. Bảo Lộc, 94.200 đồng trên ký. Đức Trọng, 94.200 đồng trên ký. Di Linh, 94.000 đồng trên ký. Đắk Lắk, Cư Mờ Ga, 94.600 đồng trên ký. Buôn Hồ, 94.500 đồng trên ký. Cờ Rông Năng, 94.500 đồng trên ký. C Đông Bắc, 94.500 đồng trên ký. Gia Lai, Pleiku, 94.500 đến 94.600 đồng trên ký. Iagrai, 94.500 đồng trên ký. Chư Prong, 94.500 đồng trên ký. Chư Sê, 94.500 đồng trên ký. Con Tum, toàn khu vực, 94.500 đồng trên ký. Đắk Nông, Gia Nghĩa, 94.500 đồng trên ký. Đắk Miêu, 94.500 đồng trên ký. Đắk Sông, 94.500 đồng trên ký. Miền Đông Nam Bộ. Đồng Nai, 95.000 đồng trên ký. Bình Dương, 95.000 đồng trên ký. Bình Phước, 95.000 đồng trên ký. Khu vực thành phố Hồ Chí Minh, cập nhật không nêu rõ nhưng tương tự quanh 95.000 đồng trên ký. Giá cà phê cuối tuần hiện duy trì ổn định, chỉ dao động nhẹ, phản ánh tâm lý thận trọng của thị trường. Thị trường trong nước và quốc tế chưa xuất hiện biến động mạnh, nhưng xu hướng chung cho thấy khả năng tăng trở lại trong các phiên đầu tuần tới là rất cao. Các khu vực trọng điểm trong nước vẫn giữ mức giá cao, đặc biệt tại miền Đông Nam Bộ,
nơi giá đã đạt ngưỡng 95.000 đồng trên 1 ký, minh chứng cho lực mua tốt và tâm lý thị trường ổn định. Diễn biến này cho thấy, lực cầu vẫn duy trì vững chắc, cung chưa vượt quá, tạo tiền đề cho khả năng bứt phá trong thời gian tới. Nhà đầu tư và bà con trồng cà phê nên theo dõi sát diễn biến đầu tuần để tối ưu chiến lược bán hàng, tận dụng các nhịp tăng giá và hạn chế rủi ro khi thị trường điều chỉnh. Kết luận, giá cà phê đang ổn định cuối tuần nhưng có dấu hiệu tích cực cho các phiên đầu tuần tới. Nếu các điều kiện thị trường thuận lợi, khả năng giá cà phê tiếp tục tăng trở lại là rất cao. Hãy bấm like và đăng ký kênh Miệt Vườn Tây Nam để không bỏ lỡ những cập nhật giá cà phê mới nhất. Và chúc bà con một tuần mới nhiều thuận lợi, trúng mùa, trúng giá.